trở lại với Lisa Channel và chị đang cầm trên tay một quyển sách giấy mới nữa nè. Một cô nàng búp bê rất là dễ thương cùng với một tủ quần áo nè, một căn phòng bếp với đầy đủ món ăn và đồ dùng nè, và bàn ăn và một căn phòng tắm đơn giản thôi nè. Và bây giờ chị sẽ chơi thử nha. Tủ quần áo của quyển sách này trông rất là mới lạ đúng không nè? Và các em có thích không nè? Thì hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết nữa với nha. Bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách giấy của ngày hôm nay nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra nè. Các em có thể bấm dừng video lại và vẽ theo cũng được nè. Rồi thì chúng ta sẽ sử dụng kéo nè và cắt tất cả những cái hình bên trong tờ trang giấy này ra nhé. Và đây là thành quả sau khi chị đã cắt xong rồi nè, rất là nhiều đồ đúng không nè? Và tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành sắp xếp từng trang một nha. Các em hãy lựa ra những trang mà mình muốn sắp xếp trước nhé. Các em có thể làm theo thứ tự giống như của chị nha, là phòng ngủ trước và tới trang tủ quần áo nè, và những đồ dùng liên quan tới phòng ngủ và tủ quần áo luôn nha. Và rồi chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán tất cả lại nhé.
với những trang còn lại, chúng ta cũng sẽ làm y như về cách chúng ta đã làm phòng ngủ và tủ quần áo nhé. Chúng ta sẽ dán trên bìa ở mặt trước và mặt sau của quyển sách nha. Vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sách giấy của ngày hôm nay rồi nè. Cách làm cực kỳ đơn giản và dễ đúng không nè? Và bây giờ các em hãy làm thử ngay cho mình nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Các em hãy gợi ý cho chị biết chúng ta nên làm quyển sách với chủ đề như thế nào nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.